Hello xin anh em, chào mừng anh em đến với cả FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Như em biết thì ngày mai chúng ta sẽ có thêm một cái phần sự kiện mới có tên là sự kiện Captain, sự kiện đội trưởng. Và tối hôm qua thì người bạn của mình làm cho EA là Mr. Kiến và Mr. Tag cũng đã có buổi livestream giới thiệu sơ qua về các thẻ cầu thủ cũng là cách chơi của cái phần sự kiện này. Và đặc biệt là trong cái buổi livestream chúng ta có thêm tận 2 cái mã code mới để anh em có thể đổi thưởng nhận quà, một cái mã code trong cái buổi livestream của EA và một cái mã code trong cái buổi livestream của EA Sports Brazil. Ok, và tiếp theo thì anh em sẽ cùng mình điểm qua xem liệu những cái mã code đấy là những cái mã code nào và có nhận được phần phẩm nào ok không. Đầu tiên thì trong cái buổi livestream của Brazil chúng ta đã có thêm một cái mã code mới, chính là cái mã code có tên là Bracadeira. Nói chung là cái mã code này mình không hiểu tên nó là gì, nhưng mà thôi không sao cả, chúng ta sẽ cùng đổi thử từ cái mã code này. Và để có thể đổi được cái mã code này thì anh em sẽ vào trang là redeem.fcm.com. Thông tin về cái mã code cũng như là đường dẫn thì mình sẽ để dưới phần comment cũng như phần mô tả để em có thể tham khảo. Và với cái mã này thì anh em sẽ nhận được một gói cầu thủ từ 95 đến 111. Ok, anh em sẽ cùng mình đổi luôn. Phần này thì mình đã đăng nhập sẵn rồi anh em ạ. Anh em có thể copy trực tiếp cái mã code thông qua cái phần mình để dưới phần comment nhé. Ok, đầu tiên là cái mã code của Brazil, nhìn nó khá là dị. Ok, chúc mừng Gà Brother. Tiếp theo thì sẽ có thêm một cái mã code nữa, chính là cái mã code thứ hai trong cái buổi livestream của EA. Và cái mã code này thì sẽ có cái tên là Skipper, anh em sẽ copy luôn. Tại phần này thì chúng ta cũng đã có thông tin về cái mã code rồi, anh em sẽ nhận được thêm là 1.500 cái điểm gem. Nói chung là cũng khá là ít nhưng mà thôi, dù sao thì EA cho chúng ta cũng hoàn thể nhận. Và với 1.500 này thì ngày mai khi mà chúng ta reset rank các thứ nữa thì cũng sẽ có khá là nhiều điểm gem nếu như mà mở pack trong cái phần sự kiện sắp tới là sự kiện Captain. Ok. Và sau khi đổi xong thì anh em sẽ cùng mình đi vào trong game này, anh em sẽ vào phần hòm thư trên này. Tại đây thì chúng ta sẽ có hai cái mã. Đầu tiên cái mã thứ hai đi là cái mã 1.500 điểm gem, anh em sẽ cùng mình nhận luôn. Cái phần này thì ai cũng giống nhau thôi. Tiếp theo thì cái mã của Brazil chúng ta sẽ nhận được gói cầu thủ từ 95 đến 111 và anh em sẽ cùng thử xem liệu có nhận được con hàng nào ok không. Ui không hầm anh em ạ, chán thế. Gói này cũng bình thường, nhận được một cầu thủ chính là con hàng Fabinho. Con hàng này thì đổi được tầm khoảng là 10 triệu coin và ngoài ra thì một vài cầu thủ khác cũng không quá ngon. Ok, và trong phần này thì anh em đã đổi được hay chưa và có nhận được con hàng nào ngon và chất lượng hay không thì chia sẻ dưới phần comment nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với một vài thẻ cầu thủ cực kỳ ngon và chất lượng sẽ hiện trong cái phần sự kiện này. Đầu tiên thì chúng ta sẽ có thể điểm qua là con hàng ma thú này, một thẻ cầu thủ 111 đã về trên CDM. Tiếp theo sẽ là Madeni, tiếp tục sẽ là một cầu thủ bố của game thời điểm sắp tới ở vị trí là CB. Ngoài ra sẽ là con hàng John Croy, một cầu thủ cực kỳ hợp game meta. Tiếp theo sẽ là thẻ cầu thủ Buffon này, có Zanetti, có Philip Lam, chúng ta có Guerra phiên bản này thì cũng đã được búp lên chân là 4 vạch rồi, do đó thì em có thể thoải mái sử dụng. Ngoài ra có thêm thẻ của Falkland, chúng ta có Hamsik, có Dutch Quid, có thêm thẻ của Messi. Thực ra thì tí nữa sẽ có thêm một vài con hàng bí ẩn nữa. Messi cũng là một con hàng cực kỳ ngon và chất lượng. Ở vị trí RV kép chúng ta có Virgil van Dijk, có Bruno Fernandes, có thêm James và ngoài ra có thêm một vài thẻ cầu thủ khác. Và ngoài ra thì trong phần sự kiện này chúng ta có thêm một cái phần đặc biệt, chính là cái phần về các cầu thủ ở đội trưởng xuất sắc nhất. Ngoài những thẻ cầu thủ như là con hàng Messi, ma thú, Phil Lam chúng ta đã biết phần trước thì chúng ta sẽ có thêm một thẻ cầu thủ chính là thẻ của CR7, một thẻ cầu thủ đá vị trí là LV kép. Phải nói là sự kiện này thì mình thấy là toàn quy tụ toàn những con hàng ngon và chất lượng nhé. Chúng ta sẽ có thể thấy như là ST sẽ có con hàng John Croy, tiếp theo thì hỗ trợ cho ST chúng ta sẽ có hai tiền đạo cánh là con hàng Ronaldo và con hàng Messi. Và ngoài ra thì trung vệ chúng ta sẽ có bộ đôi trung vệ như là con hàng Madeni, chúng ta có Virgil van Dijk. Nói chung là sự kiện này thì phải nói cực kỳ ngon và chất lượng luôn. Điểm qua chỉ số của một vài thẻ cầu thủ này có thể thấy như là con hàng CR7 chúng ta sẽ có cái bộ chân là 5 năm. Thực ra thì chờ đợi rất lâu rồi chúng ta mới có cái bộ chân 5 năm của cầu thủ này. Và ngoài ra thì có tốc độ cực kỳ tốt, có khả năng dứt điểm, thể chất, dây bóng và đặc biệt là những thẻ cầu thủ trong cái phần đội trưởng này thì thẻ của CR7 sẽ có cái skill về kim cương, do đó thì được cộng thêm rất nhiều, boost thêm rất nhiều những cái chỉ số. Và ngoài ra Messi ở vị trí RV kép chúng ta cũng có thẻ tương tự như là cái tốc độ ngon, dứt điểm, dây dắt, chuyền bóng, chúng ta có bộ chân 5 năm. Nói chung là thực sự sự kiện này mình không chắc là có nhận được con hàng là free và chất lượng hay không, nhưng mà những thẻ cầu thủ này phải nói cực kỳ ngon. Tiếp theo sẽ là rẻ của Johan Cruyff, chúng ta có tốc độ 135, vẫn là cái bộ skill kim cương. Có chân 5, chúng ta có hàng công là 3 cầu thủ đều chân 5. Và ngoài ra ở bố của game ở vị trung vệ chúng ta sẽ có thẻ của con hàng Madeni, tốc độ lên tận là 122. Phải nói là
Không biết phải nói sao nữa, tốc độ này hơn cả những con hàng ST cùi bắp luôn anh em ạ. Do đó thì tại phần này liệu anh em sẽ săn đón cầu thủ nào, anh em mong chờ cầu thủ nhất thì em chia sẻ tới phần comment nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến cách chơi của cái phần sự kiện này. Cái phần sự kiện này khi mới ra mắt sẽ có tổng cộng là 5 cháp, ngoài ra thì sẽ có thêm các cháp sau nữa. Đầu tiên sẽ là cái phần champion này, tiếp theo sẽ là top T, chúng ta có reward, có phần gallery và cuối cùng sẽ là cái phần greatest captain, tức là danh sách các cầu thủ đội trưởng xuất sắc nhất. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng đến phần main. Phần main thì sẽ có danh sách 4 đội trưởng, chúng ta có Totti này, ngoài ra sẽ có thêm cầu thủ là Iniesta, tiếp theo sẽ là Chilwell và cuối cùng sẽ là con hàng Dunga trong cái phần sự kiện này. Thì trong phần này thì mỗi cầu thủ anh em đều thấy là chúng ta sẽ có cái phần về câu lạc bộ, có cái phần về live operator, tức là sẽ có thể được cộng thêm operator trong quá trình chúng ta chơi cái phần sự kiện này. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng sang chap là Totti. Tại đây thì anh em sẽ phải chơi những cái skill game, anh em sẽ phải chơi những cái phần trận đấu để có thể kiếm được thêm cái băng đội trưởng cũng như là cái logo của cầu thủ này. Và ngoài ra thì ở phần bên cạnh chúng ta sẽ có thêm những cái phần điều kiện khác để em có thể kiếm được thêm những cái vật phẩm như là kiếm được thêm 200 điểm gem. Và ngoài ra thì em có thể nhận được thêm là 50 cái điểm mảnh trong các phần sự kiện này. Để có thể hoàn thành được anh em sẽ phải chơi những cái phần skill game để kiếm được thêm những cái điểm captain token. Và ngoài ra thì cuối cùng thì anh em sẽ phải chơi một trận đấu để có thể kiếm được thêm 200 cái điểm token nữa. Và đặc biệt là phần bên cạnh này chúng ta sẽ có thêm cái phần là live operator tracker, tức là phụ thuộc vào những cái điều kiện bên ngoài thì cầu thủ này sẽ được cộng thêm những cái operator. Ví dụ như là con hàng này đang là 107 thì dựa vào những cái thành tích của Roma hoặc là những cái phần điều kiện khác thì đến cuối sự kiện nếu như mà may mắn anh em có thể nhận thẻ cầu thủ này là 111. Thực ra mình thấy điều kiện cũng khá là khó anh em ạ. Và để có thể kiếm được con hàng Totti này thì chúng ta sẽ cùng sang cái chat bên cạnh, chính là cái chat về reward. Tại đây thì anh em sẽ phải dùng 1.500 cái điểm token captain để đổi được một trong các cầu thủ như là con hàng Totti, con hàng Iniesta hoặc là cầu thủ Chilwell. Thực ra thì mình nghĩ là đến cuối sự kiện kiểu gì anh em cũng sẽ đủ 1.500 cái điểm token để đổi thôi. Quan trọng là những thẻ cầu thủ này có được cộng thêm order hay không. Và ngoài ra thì anh em có thể dùng thêm những cái điểm token này để đổi thêm các vật phẩm theo từng chap. Trong cái phần này chúng ta sẽ có cái phần là recruit cho team. Tại phần này thì anh em sẽ dùng những cái điểm token để đổi như là sang điểm coin này, có thể đổi thêm cái điểm mảnh hoặc là có thể đổi sang những cái vật phẩm như là cái điểm chuyển nhượng. Nói chung là phần này tùy anh em thôi, anh em có thể dùng 1.500 điểm để đổi trước và ngoài ra những cái điểm dư thừa anh em có thể đổi hết tất cả các vật phẩm trong cái phần này. Và ở cái mốc cuối cùng của phần này thì anh em sẽ dùng là 500 cái điểm token để có thể đổi được 5 cầu thủ Marciano, khá là nhiều anh em ạ. Và phần bên cạnh này sẽ có thêm cái phần là phần băng tay nhá. Nếu như mà anh em hoàn thành hết một lượt của các cầu thủ, tức là anh em đổi hết tất cả các vật phẩm của chat Totti chẳng hạn, thì anh em sẽ có thể nhận được thêm cái băng tay. Còn nếu như mà anh em lười, anh em không muốn đổi hết, anh em có thể dùng luôn 1.000 cái điểm token để đổi. Tuy nhiên thì mình nghĩ là cái phần này không tội gì chúng ta đổi cái băng tay này luôn, mà chúng ta cứ mang đi đổi các vật phẩm anh em ạ. Và ngoài ra thì tại phần cuối này, khi mà anh em hoàn thành hết tổng cộng là 4 cái phần milestone tại phần này thì anh em sẽ nhận được thêm một gói cầu thủ từ 108 đến 111. Cái phần này thì hên xui, nếu như mở được con hàng ngon thì phải nói là quá tốt, còn nếu không thì thôi anh em ạ, chúng ta sẽ phụ thuộc hên xui. Còn ngoài ra anh em có thể dùng những thẻ cầu thủ này để đổi thêm những cái điểm mạnh cũng khá là ok. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng sang cái chap là gallery. Cái phần này thì anh em đều biết rồi, chúng ta sẽ có cái format chung như tất cả các phần sự kiện khác về cái phần là phòng trưng bày. Tại phần này thì chúng ta sẽ có tổng cộng là 4 tuần nhé, tuần 1, tuần 2, tuần 3 và tuần 4. Đầu tiên thì với tuần 1 chúng ta sẽ có một vài con hàng để anh em có thể tham khảo, như là con hàng Valverde, một thẻ cầu thủ đá BCM và anh em sẽ cần là 1.210 điểm mảnh. Tiếp theo sẽ là cầu thủ De Jong này, chúng ta sẽ cần là 800 điểm mảnh với một thẻ cầu thủ 110. Ngoài ra sẽ có thêm cầu thủ James, chúng ta có thêm như là Baradi này, chúng ta có Trăng, chúng ta có Falkland, một thẻ cầu thủ 111 và anh em sẽ chỉ cần là 800 điểm mảnh thôi. Ngoài ra có thêm cầu thủ Dutch Quid với 1.200 điểm mảnh. Thực ra thì 110 mà 1.200 điểm mảnh mình thấy khá là cao nha em ạ. Và ngoài ra thì chúng ta có thêm một vài thẻ cầu thủ khác.
Và cái phần sự kiện này thì có thêm một cái điểm khác biệt hơn so với các phần sự kiện trước. Chúng ta sẽ có thêm một cái chap bổ sung trong cái phần sự kiện này, chính là cái phần là Greatest Captain. Tại phần này thì em có thể là chúng ta có tất cả những cầu thủ hào thủ trong cái phần sự kiện này, như là con hàng Ronaldo, chúng ta có John Cruyff này, có thêm Messi, có Bruno Fernandes, ngoài ra có thêm là ma thú, chúng ta có De Gea, có Philipp Lahm, chúng ta có Virgil van Dijk, chúng ta có Carlos Puyol, có thêm Zanetti và có thêm Buffon. Thực ra là toàn những con hàng ngon và chất lượng để anh em có thể săn đón trong cái phần sự kiện này, nhưng mà cái giá để chúng ta nhận được các thẻ cầu thủ này cũng khá là khoai. Và đặc biệt là có một điều kiện để anh em có thể nhận được các cầu thủ này, đấy chính là anh em sẽ phải mở những cái pack. Cụ thể thì anh em sẽ phải mở tổng cộng là 80 lần cái Captain Joy Pack thì anh em mới có thể nhận được một trong các cầu thủ free tại phần này. Và anh em có thể là chúng ta sẽ phải mất gần 2.000 cái điểm XP point để mở một gói, do đó 80 gói thì tổng cộng tầm khoảng là 160.000. Thực sự thì cái phần này EA bào khá là nhiều. Và ngoài ra thì chúng ta còn thêm một cách khác nữa để có thể là nhận được các thẻ cầu thủ này, chính là cái phần đổi mảnh nhá. Tại phần này thì chúng ta sẽ có thể chọn được một trong các cầu thủ trong phần này thôi, anh em sẽ không thể đổi được nhiều cầu thủ. Và để đổi được các cầu thủ này anh em sẽ cần đến là bao nhiêu? Là 4.000 cái điểm mảnh anh em ạ. Thực sự chúng ta sẽ cần phải 4.000 điểm mảnh mới có thể lựa chọn được một trong các cầu thủ này. Cái phần này thì trên cộng đồng kêu ca khá là nhiều, nhưng mà tại sao chúng ta không nhìn nhận nó thoải mái hơn? Đấy chính là nếu như em không đủ mảnh, anh em cũng có thể thử mở pack nhân phẩm ở trong phần cửa hàng, biết đâu may mắn anh em vẫn có thể nhận được các thẻ cầu thủ. Tại vì thực ra thì tiền đào của đấy thôi, với số điểm mảnh cao thì các cầu thủ này cũng là những cầu thủ chất lượng và có thể sử dụng được lâu dài. Và trong buổi livestream thì ông Kiến cũng đã thử mở luôn 4.000 điểm mảnh cho anh em, xem là khi mà chúng ta mở xong anh em sẽ có thể thấy là tại đây tùy anh em thôi, anh em thích cầu thủ nào anh em lựa chọn. Tuy nhiên thì mình nghĩ là đa số anh em sẽ lựa chọn con hàng John Cruyff, hoặc là Messi, hoặc là Ronaldo. Những thẻ cầu thủ khác cũng ngon và chất lượng, nhưng mà mình nghĩ là đa số anh em sẽ lựa chọn những thẻ cầu thủ này. Ok, và trong phần này thì liệu anh em có săn đón cầu thủ nào hay không? Anh em liệu có tất tay để có thể nhận được một trong các đội trưởng xuất sắc nhất nhà hay không? Thì cũng chia sẻ dưới phần comment nhé. Và ngoài ra thì chúng ta cũng có thêm một cái phần Star Pass mới trong sự kiện Captain. Cụ thể thì tại phần này chúng ta sẽ có thêm pass của con hàng là Hamsik để anh em có thể cái cuốc. Thực ra như mình chia sẻ rồi, những thẻ cầu thủ trong cái phần sự kiện này thì ở trong phần Star Pass nó không hẳn là quá ngon, nhưng mà trong quá trình nạp cái pass này anh em có thể nhận thêm những cái điểm về FC Point, nhận thêm những cái điểm về gem và những gói cầu thủ khác nữa. Do đó thì anh em nào quan tâm nạp cái pass này thì có thể inbox vào nhé. Và ngoài ra thì trong cái phần liên đoàn thì ngày mai chúng ta cũng sẽ cập nhật thêm những thẻ cầu thủ mới, như là con hàng Zambota, một thẻ cầu thủ đã RB. Mình thấy thì con hàng này cũng là một con hàng khá là ngon và anh em sẽ chỉ cần là 60.000 cái điểm là điểm liên đoàn. Và ngoài ra có thêm thẻ cầu thủ khác là con hàng là Zaber. Cầu thủ này cũng là một cầu thủ tạm ổn thôi, nói chung không hẳn là quá ngon. Do đó thì anh em có thể tích lũy thêm những cái điểm liên đoàn này để chờ ngày mai khi mà ra mắt anh em có thể đổi. Ok, và trên đây cũng là một vài thông tin về các phần sự kiện Captain được leak ra trong buổi livestream hôm qua của EA. Và ngoài ra thì ngày mai khi mà có thông tin mới về các phần sự kiện này thì mình sẽ ra video hướng dẫn chi tiết cho anh em, cũng như là full tính toán xem chúng ta sẽ có thể nhận được những gói cầu thủ nào, những thẻ cầu thủ nào trong cái phần sự kiện này. Do đó thì anh em đừng quên để lại cho gà một like, một cái nhắc tấm nhé. See you soon. Yeah.